Chú mèo con này đã bị mắc kẹt trên mái nhà suốt 5 ngày đêm. Mỗi ngày nó đều liên tục kêu, mong rằng sẽ có người nghe thấy và đến cứu mình. Cô gái tốt bụng này mỗi ngày đều tìm cách đưa thức ăn cho nó. Nếu không có lẽ mèo con sẽ không thể sống đến bây giờ. Hãy bấm like cho hành động tốt bụng của cô gái này. Nhưng điều kỳ lạ là mỗi lần cô em ném thức ăn cho mèo con, chú mèo đều nhặt thức ăn và chạy về hướng khác. Chàng trai bèn đi sang hướng khác để theo dõi, nhưng lại không nhìn thấy chú mèo đâu nữa. Anh bèn chạy xuống cầu thang, vì lo lắng mèo con có thể chẳng may rơi xuống khỏi mái nhà. Sau đó chàng trai tìm thấy chú mèo, nhìn có vẻ tương đồng, nhưng đây không phải là chú mèo trên mái nhà lúc nãy. Bởi vì nó vừa xuất hiện trước mắt anh, chàng trai muốn tìm xem chú mèo đang đi đâu, nên đã lắp thêm vài camera giám sát. Cô gái chuẩn bị cho mèo ăn một lần nữa. Chú mèo con vẫn lấy thức ăn như bình thường. Chàng trai phát hiện mèo con đang ngậm thức ăn bỏ lên tầng 2. Chàng trai lập tức tìm người canh nhà thờ, nhưng gõ cửa mãi mà không thấy ai. May mắn thay, anh đã liên lạc được bằng điện thoại. Người canh gác nhà thờ rất nhiệt tình hợp tác để giải cứu chú mèo con. Chàng trai trèo lên lầu và phát hiện dấu vết thức ăn trên cửa sổ. Mèo con có thể nghĩ rằng nơi này có thể mang lại cho nó cảm giác an toàn. Vì lo lắng cho sức khỏe chú mèo, nên chàng trai đã tìm bác sĩ thú y đến. Bác sĩ đoán mèo con đã rất sợ hãi nên mới trốn vào gác mái như vậy. Ở trên mái nhà rất dễ xảy ra tai nạn, thế nên chàng trai quyết định dụ mèo con xuống để nhanh chóng giải cứu. Anh kiên nhẫn chờ mèo con xuất hiện. 10 phút sau mèo con trèo vào cửa sổ như thường lệ. Chú ta do dự hồi lâu trước cái bẫy có thức ăn. Cuối cùng vì đói nên nó đã bước vào trong lồng và cẩn thận ăn thức ăn đặt trong đó. Chàng trai đã thành công bắt được chú mèo. Mèo con sợ hãi và hơi hoảng hốt. Chàng trai lập tức đưa nó đến bệnh viện để kiểm tra tổng quát. May mắn là mèo con không sao. Nhờ thức ăn của cô gái mà mèo con đã bình an vô sự. Hành động tử tế của bạn có thể cứu được một mạng sống nào đó. Hãy chúc chú mèo của chúng ta luôn bình an khỏe mạnh nhé. Hãy nhìn kỹ, chú chó này có một khối u khổng lồ mọc trên bụng. Bạn có thể đoán được kích thước của khối u không? Hãy để lại dự đoán trong phần bình luận nhé. Khối u của chú chó đã phát triển lớn đến mức gần chạm đất, khiến nó đi lại vô cùng khó khăn. Mỗi lần đi dạo cùng chủ của mình, bụng của nó đều liên tục chạm xuống nền đất, thường xuyên ma sát với nền đất khiến bụng chú chó thường xuyên chảy máu. Tất cả những gì người chủ có thể làm là giúp nó rửa vết thương bằng thuốc. Theo miêu tả của người chủ, 3 tháng trước khối u còn rất nhỏ, nhưng nó ngày càng lớn hơn. Người chủ nhìn chú chó đã gắn bó với mình 15 năm, chịu đựng khối u mỗi ngày, mà trong lòng rất đau buồn. Người chủ cũng đã đưa chú chó đến bệnh viện, nhưng bác sĩ thú y nói rằng con chó bây giờ là một con chó quá già rồi. Nó như một người già 90 tuổi vậy, vì vậy thật khó để phẫu thuật cho nó. Chàng trai quyết định giúp chú chó, đưa nó đến một bệnh viện tốt hơn. Đầu tiên bác sĩ thú y kiểm tra con chó. Qua kết quả khám, bác sĩ phát hiện khối u khổng lồ chèn ép nội tạng chú chó. Tin xấu hơn là bác sĩ còn tìm thấy khối u ở 2 vị trí khác. Và 2 khối u này quyết định chó có thể phẫu thuật được không. Để khẳng định thêm đặc điểm của khối u, bác sĩ thú y thực hiện chụp CT cho chú chó. Không kiểm tra thì không bị giật mình, vì kết quả chụp cắt lớp cho thấy có khối u trong dạ dày và tuyến giáp của chú chó. Bác sĩ gần như choáng ngợp trước kết quả này. Bác sĩ thú y cho biết khối u tuyến giáp rất ác tính đối với loài chó. Không thể phẫu thuật cả 3 khối u cùng một lúc, và khả năng sức khỏe của chú chó cũng không thể chịu đựng 3 cuộc phẫu thuật một lúc. Bác sĩ ngay lập tức triệu tập một cuộc họp khẩn cấp. Họ tìm thấy một chút tin tốt từ hình ảnh chụp được. Đó là khối u chưa lan sang các bộ phận khác. Sau một cuộc thảo luận dài, bác sĩ cuối cùng quyết định cắt bỏ khối u ở bụng trước. Dạ dày và tuyến giáp thì chờ chú chó phục hồi rồi mới đưa ra quyết định. Bác sĩ lập tức chuẩn bị phẫu thuật. Hy vọng các bạn sẽ để lại bình luận để cổ vũ chú chó. Bác sĩ thú y nói rằng khối u nặng khoảng 3 cân. Vì vậy, phải hạn chế mất máu. Nhưng mạch máu của chú chó đã bị vỡ kể từ khi ca phẫu thuật bắt đầu. Nó rất dễ biến chứng vì mất máu. May mắn thay, bác sĩ đã cầm được máu. Chủ của chú chó hồi hộp chờ kết quả ngoài cửa phòng mổ. Sau ca phẫu thuật kéo dài 3 giờ, khối u đã được loại bỏ thành công. Ca phẫu thuật rất thành công. Bác sĩ thú y băng bó vết thương cho chú chó. Nó cũng dần tỉnh dậy sau ca phẫu thuật. Bác sĩ lập tức đưa nó đến phòng hồi sức. Chú chó đã vất vả rồi, trải qua một ca phẫu thuật đau đớn ở độ tuổi như vậy. Người chủ cũng vội vã đến phòng hồi sức để chăm sóc nó. Nhìn chú chó vừa được phẫu thuật, người chủ cảm thấy có lỗi vì không điều trị cho nó sớm hơn. Sau 2 tuần phục hồi, bác sĩ thú y nói rằng chú chó đã sẵn sàng xuất viện. Các cơ quan trọng bụng nó đã dần ổn định trở lại, nhưng vẫn còn khối u dạ dày và tuyến giáp, cần đợi cho nó nghỉ ngơi hoàn toàn trước khi tiếp tục tiến hành phẫu thuật. Bác sĩ dẫn người chủ đi gặp chú chó. Được gặp lại chủ mình, chú chó vui vẻ chạy đến. Đây cũng là lần đầu tiên nó chạy sau thời gian mắc bệnh. Người chủ rất vui khi thấy chú chó được cứu sống. Sau đó người chủ vô cùng cảm kích cảm ơn bác sĩ. Họ đã cho chú chó sinh ra lần nữa, cầu cho chú chó mạnh khỏe bình an đến cuối đời. Chú mèo này mỗi ngày đều ngồi trên băng ghế này để xin ăn. Nó chờ người cho ức gà. Mỗi lần có một người tốt bụng nào đó cho nó ức gà, con mèo hoang này sẽ không ăn ngay lập tức. Nó cắp miếng ức gà và đi hướng khác. Theo lời kể của mọi người, mỗi ngày con mèo hoang này lại đến đây 3-4 lần. Ngay cả khi mỗi lần phải chờ đến 2 giờ.
nó cũng không bỏ cuộc, cho đến khi có người tốt nào đó cho nó ức gà. Nhưng bỗng một ngày, con mèo xanh ăn này bỗng vắng mặt, đến khi nó quay trở lại, những người tốt bụng phát hiện nó có một vết thương nghiêm trọng trên đầu. Kể từ đó chú mèo luôn tránh né con người, vết thương ở đầu nhắc nhở nó tránh xa con người một chút. Đôi mắt của chú mèo đầy sợ hãi, nó sợ bị đánh một lần nữa. Những người tốt muốn giúp chú mèo, nên đã bỏ thuốc vào thức ăn. Đây là cách duy nhất để chăm sóc chú mèo bị thương. Con mèo đã ăn hết thức ăn, ăn xong nó lại ngồi chờ những miếng ức gà khác. Chú mèo lại ngồi chờ như thường lệ. Để biết chú mèo mẹ này đi đâu, chàng trai quyết định theo dõi nó, phát hiện nó đi đến một ngôi nhà khác. Hóa ra mèo mẹ có 4 đứa con, ức gà mà mèo mẹ xin được đều là để cho đàn con mình ăn. Thảo nào mèo mẹ dù bị thương ở đầu, cũng kiên nhẫn ngồi đợi để xin ức gà từ những người tốt bụng. Giống như những người mẹ của chúng ta, dù có khổ sở thế nào, cũng không bao giờ để con mình đói. Để tìm nơi ẩn náu của mèo con, chàng trai lắp camera giám sát ở trong sân. Khi chú mèo mẹ ngậm thịt gà như mọi khi, đi đến cổng sau thì nó bắt đầu gọi mèo con. Những chú mèo con nghe tiếng mẹ, liền từ dưới sàn đi ra. Vì mèo mẹ bận ra ngoài kiếm ăn hàng ngày, nên để tránh việc con người làm hại mèo con, mèo mẹ bèn giấu chúng ở đó. Để chữa trị vết thương ở đầu mèo mẹ, chàng trai quyết định sẽ bắt chúng lại. Anh bỏ thịt gà vào bẫy, đợi mèo mẹ đi đến. Mèo mẹ đi quanh lồng, thăm dò thận trọng. Nó đi được nửa đường đến bên lồng rồi lại quay ra. Rồi mèo mẹ nghĩ rằng đàn con vẫn đang đợi thức ăn, nên nó lại tiến vào trong lồng. Thế là chàng trai bắt được mèo mẹ. Mèo mẹ lúc này rất hoảng loạn, trong lòng lo lắng vì mèo con đang đợi mình về. Nếu mình bị bắt rồi, lũ mèo con sẽ thế nào? Sau đó chàng trai bắt cả những chú mèo con lại, đưa tất cả đến bệnh viện. Bác sĩ thú y phát hiện vết thương của mèo mẹ lớn và sâu. May mắn thay, những người tốt bụng đã cho nó uống thuốc, thế nên vết thương của mèo cái đã đóng vảy và không bị nhiễm trùng. Sau đó bác sĩ kiểm tra tổng quát cho mèo mẹ. Bác sĩ thú y phát hiện mèo mẹ bị thiếu máu nhẹ, có thể do là thức ăn nó đều nhường hết cho mèo con. Mỗi ngày đều đi về hơn 400 mét, khiến cơ thể nó suy nhược. Tình yêu của người mẹ quả thực vĩ đại. Hãy bấm like cho chú mèo mẹ này. Chúc cho gia đình mèo sống mạnh khỏe và hạnh phúc. Chú ngựa hoang gầy guộc trước mặt chúng ta, bị buộc vào hòn đá bằng một sợi dây thừng, làm nó không thể chạy nhảy. Vốn có cuộc sống tự do, phi nước đại vô tư trên đồng cỏ, bây giờ nó bị trói buộc dưới trời nắng nóng, hay trong những ngày mưa gió. Khi mạng sống của nó bị đe dọa nghiêm trọng, thì cuối cùng cũng có một người tốt bụng đi ngang qua. Có thể thấy nó đang đói và lạnh, đã rất lâu không ăn uống, giờ chỉ còn lại da bọc xương, làm người ta sốc khi nhìn vào. Cũng không biết là do chủ nó bỏ rơi, hay nó tự chạy ra ngoài. Không ai biết nguyên nhân khiến nó rơi vào hoàn cảnh này. Điều cần thiết nhất ngay lúc này là giải cứu chú ngựa. Có thể đã lâu không tiếp xúc với con người, nên ngựa hoang rất hoảng sợ. Để trấn an nó, một cậu bé tốt bụng lấy thức ăn ra khỏi túi, đổi lấy sự tin tưởng của chú ngựa. Lúc này con ngựa hoang đang ăn thức ăn trong tay của cậu bé. Nó đã yên tĩnh rồi ư? Bởi vì không ăn trong hơn nửa tháng, thế nên chàng trai nhanh chóng kiểm tra tình trạng của chú ngựa. Phát hiện chân nó bị siết bởi một sợi dây, và xung quanh còn có vết thắt viêm và sưng lên. Nhìn bãi đất xung quanh thì dễ dàng phát hiện, chú ngựa đã ăn hết cỏ xung quanh phạm vi của nó, mới có thể chịu đựng nỗi đau, rồi dần dần kéo sợi dây để đi xa hơn. Ngay sau đó, chàng trai tốt bụng đã cắt sợi dây vướng víu. Ngựa hoang vui mừng khi được tự do, nhưng nó không rời đi ngay, mà còn nhảy lên. Có lẽ nó đang cảm ơn những người tốt bụng đã giúp đỡ nó. Hãy cho chú ngựa này một lượt like để cổ vũ tinh thần kiên cường này nhé. Đừng quên để lại bình luận mã đáo thành công, để cầu mọi chuyện thuận lợi nhé. Tiếp đó chàng trai dẫn chú ngựa xuống, rồi lấy nước của mình cho chú uống. Bởi vì bị buộc lại quá lâu như vậy, chú ngựa mới có cơ hội uống nhiều nước như này. Đối với nó đây như một cơn mưa mát lành. Chẳng mấy chốc, chú ngựa đã uống sạch xô nước. Xem ra chú ta vẫn chưa hết khát. Chàng trai lại nhanh chóng mang thêm nước đến. Hiện tại đó dường như là nguồn sống, nên chú ngựa không lãng phí một giọt nào. Nó nhanh chóng uống hết. Sau đó, chàng trai tiến hành chữa trị vết thương cho ngựa. Anh đã liên lạc với trung tâm cứu hộ động vật địa phương, hy vọng với sự giúp đỡ của họ, có thể nhanh chóng chữa lành cho chú ngựa. Nếu như bạn đã xem đến đây, thì xin chúc bạn cũng mã đáo thành công. Chú ý quan sát nhé. Chú rùa biển này rất hiếm gặp, nhưng hôm nay lại bắt gặp mấy lần. Phải có lý do cho điều bất thường này. Tại sao chúng thi nhau nổi lên mặt biển? Mọi người không phát hiện ra cho đến khi đến gần. Có nhiều chai nước lớn mắc vào xác chú rùa, một số thậm chí còn bị cháy nắng nặng ở lưng. Có vẻ như chúng đã trôi trên mặt biển khá lâu rồi. Những chai nước rỗng này chính là thủ phạm, toàn thân bị vướng dây câu hết vòng này đến vòng khác. Bản thân chú rùa không thể xử lý được loại dây câu này. Dù có ngâm trong nước biển chục năm thậm chí hàng trăm năm cũng không bị mục nát. Rùa biển dù có sống rất lâu cũng khó mà sống được với chúng. Chưa kể còn có những chai nước rỗng, nó không thể lặn xuống với những thứ này trên người, thậm chí còn không bắt được những con cá nhỏ. Cứu được một con rồi lại cứu con tiếp theo. Tình hình ngày càng nghiêm trọng. Dây câu quấn quanh cổ bên trái một vòng, bên phải một vòng. Sau khi xử lý được dây câu, đợi đến khi giải cứu hai chú rùa tiếp theo, có vẻ như còn không xác định nổi chúng còn sống hay không.
Bất kể thế nào, phải vớt lên xem đã. Con bé như vậy mà phải chịu nhiều đau đớn. Sự tự do bị giới hạn bởi dây câu. Những loài ký sinh sẽ sớm bám đầy trên lưng. Một cuộc giải cứu sẽ giải quyết được hai rắc rối lớn của nó. Những con rùa biển còn lại không được may mắn như thế. Do không phát hiện kịp thời, chúng không còn chờ được cơ hội sống. Rác thải trên đất liền trôi ra biển, mang đến tai họa cho những con vật vô tội này. Những gì được tìm thấy ở đây chỉ là một giọt nước giữa biển lớn. Giải cứu động vật chỉ là một hành động tuyệt vọng. Bảo vệ môi trường xuất phát từ chính chúng ta mới là điều căn bản. Đừng để bi kịch có cơ hội xảy ra.